tất cả các anh chị quay lại với Nắng Giáo Tây Nguyên TV nhé. Lại là nông dân Tây Nguyên đây các anh chị ơi. Thì hôm nay lại tiếp tục mời các bác anh chị cùng đồng hành, cùng làm vườn và cùng chăm sóc dinh dưỡng cho các cái dàn viên điện tử sầu riêng đông con ở ngoài vườn ngoài này. Thì cái vườn sầu riêng mà một vụ mùa vừa qua cũng đã trải qua rất nhiều khó khăn khi làm trái cho đến lúc bán trái cũng cực kỳ khó khăn luôn. Thì các anh chị theo dõi từ những tập phim trước thì cái vườn sầu riêng này đến 10 thương lái vào thì bắt đầu mới bán được cái sầu riêng nhá. Người thì vào chê chưa già, chưa lên cơm, xưởng cơm rồi đủ kiểu, nhưng mà rốt cuộc là vườn này không bị xưởng cơm nhé. Nhưng mà cái màu trái thì do là nó hơi xấu một xí, cho mình chưa có kinh nghiệm nên là cái màu trái nó bị méo rất nhiều nhá. Còn cái da thì gai nhím da xanh thì ok luôn. Ở vườn nhà thì 3 cây lớn và một cây nhỏ thì trái đẹp, trái màu đúng loại chuẩn luôn các chị. Thì ở ngoài này kém hơn một xí nên là cũng với lại số lượng cây của mình ít nên là thương lái họ cứ lân qua trên lại biết. Rốt cuộc là mình không phải là bán khó tính, nhưng mà rốt cuộc người ta cứ người thì ép giá thấp quá, người thì chê là chưa lên cơm, người thì chê này chê kia đủ kiểu. Rốt cuộc là mãi mới bán được sầu riêng. Nên các bác chỉ thấy không, một cái vườn sầu riêng mà làm xong lúc bán cũng không đơn giản một gì nào. Để mà khi hoàn thành với đích một cái vườn sầu riêng lớn nhiều hay ít cũng thế thôi, chúng giống nhau thôi, cũng tâm lý tâm trạng y chang nhau, chỉ trừ những cái vườn nào mà làm đạt chuẩn trái đẹp thì họ bán dễ dàng hơn, còn những vườn nhỏ lẻ thì bán cực kỳ khó khăn. Thì em hôm nay cũng muốn nhắc lại cái video cũ một xí, tại vì cũng chia sẻ những cái bác anh chị mới vào đầu tiên xem video, xem kênh, nên là cũng thông qua để các anh chị cùng nắm bắt. Và hai nữa thì cũng muốn kiếm tí view lại của những video cũ, tại vì những video cũ thì được đề xuất TikTok để Facebook, YouTube đề xuất các anh chị thì tương tác cao, mà bây giờ mình chuyển sang cái hết cái mùa trái sầu riêng cái là chuyển sang làm những công việc khác, cái là lại mất tương tác, đề xuất kém. Còn bây giờ thì vừa rồi làm bồn sầu riêng chia sẻ với anh chị thì lại không được đề xuất gì nào. Đấy. Thì cũng thông qua cái video này để muốn kéo lại cái tương tác một xí, nên là các anh chị mà xem video thì rất mong các anh chị ủng hộ bằng tương tác, chia sẻ hoặc là động viên cho em trai bằng một lượt đăng ký nhá, để có cái động lực làm và chia sẻ các anh chị những video cùng chia sẻ kinh nghiệm làm vườn. Mình không biết thì mình tham khảo học hỏi, và mình biết được cái gì mình chia sẻ mà cảm thấy áp dụng được thì các anh chị cùng áp dụng để làm vườn tốt hơn nhé. Đấy, thì ngày hôm qua thì em cũng ngày hôm kia các anh chị thì cũng đã rải phân cho, sau khi làm bồn xong thì cũng đã tiến hành rải phân nở cho mấy cái sầu riêng này. Thì được ngày hôm trước thì nó cũng có mưa, và ngày hôm qua cũng có mưa cả ngày, gần như cả ngày các anh chị. Thì mưa cũng vừa vừa thì đất các anh chị thấy đã ẩm ướt rồi, và phân nở thì nó đã nở ra te tét hết này. Đó thì cứ một bình quân những cây lớn này thì có tầm 6 kg phân nở, còn những cây nhỏ thì ít hơn. Lần đầu là em dự tính bỏ cỡ 20 vốc một cây, nhưng sau có tăng cường thêm một ít nữa thì có tầm 5 đến 6 kg. Còn mấy cái nhỏ này thì cỡ 10 vốc đấy, 10 vốc mồi cho nó. Thì được trận mưa nữa khá tốt luôn, mình đỡ phải mất công là tưới đấy. Và sau khi làm thì bây giờ một số cái chùn, các bạn chị thấy không, chùn nó đùn này đấy, đùn cục đất ướt ở dưới này, thấy không? Thì đất nó ẩm nên nó đùn những cục phân nó lên là ướt nhem rồi các anh chị này. Đó, những cực phân đó là những cái thành phần khoáng vi lượng đấy, để cho sầu riêng có thể là phát triển. Đây, và nó ăn những cái mình bỏ phân nở này, nó xuống nó sẽ ăn vào sàng lọc, và tiếp theo là nó sẽ trả lại cho đất những cái phân khoáng tốt hơn. Đấy. Các anh chị cùng quan sát lại những cái sầu riêng vào buổi sáng này, ăn sáng thì những cái sầu riêng nó bóng bẩy, xanh tươi tốt đấy, có được nước vào nữa. Mấy bữa là làm bồn đất nó khô thì nó vẫn ấy hơn, còn hôm nay thì có được nước này, có được phân này đấy, nó hấp thụ vào những cái bộ lá cực kỳ xanh tốt này, lá đã chưa. Đó, chăm sóc làm sao cái bộ lá cứ xanh dày bóng như thế này là ổn, để mình có thể là cây nó nhanh phát triển nhá. Đấy, như cây này cũng đã cắt cành bây giờ này,
Quá chị nhìn thấy một cái màu lá, nó có màu lá xanh rồi, chỉ cần một cơi nó kín mít cái tán. Nhưng mà rong rêu thì đó, rong rêu nó bám xanh đầy đó. Thì bây giờ em sẽ hôm nay tưới cái vi lượng, tăng cường thêm cái phân khoáng cho nó đã, rồi xong bắt đầu là sẽ rửa vườn sau để cho nó hấp thụ trước, để cho nó bổ rễ, kích thích bổ rễ nó đã. Vừa rồi nó đi xong một cây đọt những cái tơ này thế này, đi xong cây đọt thì mình chuẩn bị dưỡng sức cho nó để chuẩn bị làm cây đọt tiếp theo để vào quá trình làm bông làm trái nữa. Đó, cây này thì đã phục hồi này, lá xanh cực kỳ luôn. Đấy, lá buổi sáng các chị nhìn này, những cái giường tơ này. Đấy, gốc thì nở này. Đấy, đạn đỏ đỏ và nó cực kỳ nhanh phát triển. Cành thì thông thoáng. Đấy. Và được điều hướng này, những cành này nó vượt cao này. Đấy, đã tiến hành chặn ngang cái đọt này, chia cho nó 3 nhánh đi ra, 1 này, 2 này, 3 nhánh này. Đó, để sau này nuôi cành cấp 2 này ra nó mập và nó tán, nó sẽ đi ra ngoài, nó rộng hơn. Đấy, chặn buổi sáng lên chia, sẽ có bạn chị cùng nắm bắt cho nó. Nhìn cái cây nó có sức sống. Đấy. Xanh tốt, khỏe cây cực kỳ. Đấy. Đây. Cây này thông thoáng hết rồi. Đấy, nhìn đã chưa? Có những cành thấp như này thì sau này mình sẽ nghiên cứu là cắt bỏ sâu chứ. Tại vì cắt bỏ thì đang thiếu tán, thiếu lá để cho nó hấp thụ cho cây nhanh to đã. Rồi sau này mình sẽ nghiên cứu, nếu mà nó không mập được thì mình nâng lên, không mập được thì mình sẽ cắt bỏ cành đó. Còn những cành trên này thì thông thoáng rồi. Giản dị viên đông con. Cây nào cũng có sức sống, khỏe, chăm sóc, rồi gọi là tâm sự nó thường xuyên. Dàn cành này, các anh chị bảo cái cây này mà năm nay thì đã để trái được chưa? Đó. Sang năm thì chắc chắn là để được rồi, nhưng mà mình muốn ví dụ để ép thì có để được chưa? Các anh chị cho xin ý kiến nhé. Đấy, cực kỳ xanh, thoáng, sạch. Đấy, có những cây phía trong này hơi kém hơn một xí này, nó nằm gần tiêu, với lại vừa rồi là nó cũng bị suy nặng hơn. Đấy, cái dàn này là đợt cắt này, nhìn nãy bao giờ này. Đó, chị nhìn đã chưa? Mình giữ được một cái cây đọt vừa rồi đây là nó gắn lại cho cái lực lá, biết bao nhiêu là sức. Đấy. Chia sẻ cho các anh chị, những cái anh chị mới vào xem lần đầu tiên. Đấy, cái lượng phân nợ này đã chưa? Cực kỳ dày luôn. Này mà không tốt nó thì chịu thôi. Đấy, chỉ sợ là trúng cái phân giả thôi. Phân giả thì chịu. Đấy. Những cái lá sầu riêng non là mới đầu ra là nó hơi màu vàng bên trong này, và cái mặt lá bên ngoài nó cũng vàng vàng này. Cái cảm giác cái cây mình nhìn từ xa là nó bị vàng, nhưng mà sau một thời gian bắt đầu là nó chuyển sang lụa như thằng này. Đó, bắt đầu là chuyển lụa là bắt đầu nó trở lại màu xanh, và sau càng ngày nó càng xanh đen nữa. Thì nhìn lá cây nó khỏe, nó xanh, như nhầm là bảo là sao mà sầu riêng là nó vàng. Đấy, rồi xịt rầy xanh, rầy bông rồi mà nó bây giờ vẫn sót, nó vẫn đây. Thì tập ngày hôm trước em bỏ phân nên cũng giới thiệu qua cái thuốc, cái phân bón cho các bác anh chị tham khảo. Thì hôm nay thì em cũng tiến hành ra xịt, tại vì hôm đó là bỏ phân nở xong thì cũng vừa tối được các anh chị, nên là cũng không thể chia sẻ cho các anh chị về cái dinh dưỡng khoáng nữa. Thì hôm nay em sẽ tiếp tục ra tăng cường cái này chung với phần phân nở nhé, thì để cho nó khi mà nó bắt đầu rễ mới ra thì nó hấp thụ nhanh, để cho nó cây có lực nhé, để đọt lá để nó khỏe. Thì em bỏ những cái sản phẩm này thì cũng chia sẻ cho anh chị cùng tham khảo luôn. Đấy, những cái sản phẩm như thế này thì hôm nay thì em sẽ bỏ cái phân bón vi lượng siêu trồng cây này
đấy, và tăng cường thêm cái vua nở gốc, làm cho đâm chồi mới, mọc thân, nở gốc, tái tạo đất tơi xốp phì nhiêu. Đó, 1.000 lít nước một chai này, cộng thêm combi thái thì một combi thái, bịch combi thái như thế này là tương đương với 200 lít nước nhé. Còn cái bịch này thì hôm trước là bỏ một ít rồi, đang còn hơn nửa gói nữa, thì đây cho là 300 lít nước trong hai gói dừa này. Đấy, cộng với thêm cái thằng Homic Hoa Kỳ. Homic Hoa Kỳ bên đây đang còn, đây là đợt này đợt sau mua cái gói khác nhé. Đây vẫn đang còn nhiều nó chị, chắc còn gần nửa ký á. Thì sẽ phối trộn toàn bộ những cái này vào để vừa xịt lên trên cây, và đồng thời thì sẽ tưới ở dưới chung với phân nở để cho cây nó hấp thụ phân khoáng cho nhanh nhá. Cái phân này là bỏ cực kỳ tốt luôn này, xịt lá và xịt dưới là rễ phát triển mạnh, cây xanh tốt. Em đã thử nghiệm năm ngoái đến năm nay thì đang theo đuổi cái bên phân bón thuốc bên chỗ cửa hàng này. Đấy, thì mình cũng thử nghiệm mà cảm thấy mà nó tốt thì giới thiệu lên cho các anh chị tham khảo về dùng nhá. Cũng chưa biết như thế nào, nhưng mà mình thấy sử dụng và theo cái cách làm của mình thì thấy cái lá rồi cái cây nó phát triển mạnh mà nó xanh, từ những cái cây suy suy mà nó thấy nó phát triển. Đó, những cái cây kia, những cái sầu riêng đó nhỏ đó bỏ đi mà nó lại phát triển mập đọt phóng mạnh, thì mình thấy hiệu quả, nên là cũng làm và chia sẻ lên để tất cả mọi người cùng đồng hành và tham khảo nhé. Thì cái bể nước này hôm trước thì thằng con nhỏ nó ra nó chọc cho những cái lỗ lủng lủng này, cứ bơm đầy là nó sẽ cạn xuống, nên là bây giờ thì cả làm vườn trên nữa nên là cần nước nhiều. Hôm nay em sẽ đổ trực tiếp phân thuốc xuống cái hố này luôn để trộn, sau đó là sẽ hút đi tưới và xịt cho nó cạn, sau đó đầu múc dọn sạch, lại lót thêm một cái tấm bạt mới để cho nó trừ cái lượng nước nó khỏi tràn ra ngoài nhá. Với lại là mình sẽ tận dụng, tại vì hôm nay giờ là xịt cả vườn trên vườn dưới là bây giờ phải cả tầm 2 phi đó, 2 phi đó thì mình đổ luôn xuống đây luôn để mình hút cho nó tận dụng, khỏi mất công múc lên nó mệt. Đây là cái bóng tí nữa là mình sẽ hút cạn, xong mình sẽ múc sạch ở dưới và mình sẽ lót vào những con chị. Bây giờ em sẽ tiến hành vào pha thuốc cho nó. Đấy, thì trước tiên sẽ pha thằng combi, mình đổ vào trong cái xô này, mình trộn cho nó dễ nhá. Đấy, cái combi này nó cũng có cái màu xanh lơ các anh chị. Tráng cho nó hết, trước là do là bóc ra rồi nó có cái độ ẩm các anh chị. Độ ẩm là nó dính vào trong cái bì đó, đang lắng cạnh lại luôn, nên là cái này phải khui ra và sử dụng liền luôn. Chứ mà mình khui ra mà mình cứ để là nó sẽ bị đóng váng đóng cục nhé. Đấy, một gói, không biết trong này nó còn được bao nhiêu khối nước nữa, nhưng mà em thấy cũng nước cũng áng cả tầm 2 phi, nên là mình cứ pha đại nhé. Đấy, cái mà mới đổ ra cái là nó hết sạch luôn. Thành phần phân khoáng nước nên là mình có thể dùng tay và trực tiếp quấy trực tiếp được. Đấy, sau khi nó ra được một cái màu, mình sẽ hành đổ vào trong tròn đều nhé. Đấy, đổ các góc các hướng này. Tại dưới này nó còn có một cái lượng đáy bùn nữa các anh chị, đáy bùn ở dưới á, nên là mình bỏ vào là nó sẽ xốc lên bùn lên nữa. Và bây giờ thì humic thì mình cân cái này thì mình bỏ cả tầm nửa. Đấy, cỡ tầm 3-4 lạng gì đó. Này bỏ humic vào nó đen thui quá chị. Bỏ ít ít, nhưng sau này mình sẽ tăng cường
những lần phân bón tiếp theo thì mình sẽ bỏ tăng cường thêm với nó, bỏ thành nhiều lần nó chị. Humic thì nó màu đen thui, thằng siêu dưỡng cây thì nó cũng màu đen giống như màu Humic á, nhưng mà nó lại thơm, nó có thành phần giống như mật mía, thơm lắm. Cái mật mía mà các anh chị mà để là cô độc thành mật là nó thơm lắm. Ba bốn thành 2 này, 3 này, 4 thành phần dinh dưỡng này. Humic này màu đen quá chị. Đấy, tản ra đều các góc cho nó đảo ra. Đấy, nước đã trở thành màu đen rồi đấy. Tiếp tục đến thằng vuông ở gốc. Vuông ở gốc này thì mình bỏ áng thôi nhá, tại vì nó cũng không nhất thiết mình bỏ theo cái phần đúng cái tiêu chuẩn của nó, tại vì mình bỏ là mình gọi là mình bón khoáng tăng cường cho nó, nên là mình bỏ vừa chừng thôi cũng được. Đấy. Mình chia làm nhiều lần. Ví dụ như một cái chai này là tương đương với 1.000 lít nước. Đây, cái này 1.000 ml chứ, 1.000 ml, nhưng mà đây là có bao nhiêu với nước đây. 1.000 ml tương đương với 800 lít nước. Đấy. Tùy vào mỗi giai đoạn sinh trưởng và phát triển của từng loại cây trồng có thể tăng hoặc giảm liều. Đấy. Thì tùy vào cái thời điểm phát triển của cây, hoặc là cô bác anh chị mỗi người theo một cái kiểu của mình. Đó, mình bỏ cảm thấy như thế nào là ổn thì mình rút ra, rồi dần dần mình tự bỏ thôi. Đó, thằng vuông ở gốc này thì nó cũng màu đen, hơi sạm sạm một tí, nhưng đây trộn chung với thằng Humic thì nó lại thành một cái hợp chất là đen thui rồi. Đấy, loại phân thứ 3, tiếp tục bỏ các gốc. Đấy. Đấy. Bây giờ đến thằng siêu dưỡng cây. Siêu dưỡng cây. Siêu dưỡng cây này thì mình sẽ bỏ cũng áng thôi. Đấy. Áng cho nó rồi. Mình bỏ nhiều thì ăn nhiều, bỏ ít thì ăn ít, nhưng mà đáng nửa tháng mình bỏ một lần thì mình rút ngắn lại cỡ tầm chục ngày hoặc là một tuần mình bỏ một lần. Mà mình bỏ loãng ra thì nó sẽ hấp thụ tốt hơn, nhất là gặp vào mưa nhiều anh chị. Mình mà bỏ nhiều thì nó sẽ ngấm sâu xuống dưới cái bộ rễ, quá bộ rễ thì nó lại không tốt. Đấy. Tiếp tục đổ các cốc. Đấy. Rồi bây giờ thì mình sẽ múc và đổ xuống để cho nó đảo thuốc, cho nó đều thuốc anh chị. Đấy. Đấy, mình đổ như này là nó đảo được đều thuốc anh chị. Các loại thuốc sẽ trộn lẫn vào nhau. Đấy. Đấy, sau khi trộn 4 loại phân bón vi lượng dạng khoáng để trộn lẫn vào nhau
cộng với humic màu đen, cộng với siêu chân cây cũng màu nâu nâu, cộng với thằng vua nở gốc cũng màu hơi sậm sậm đấy, kết hợp thằng combi có màu xanh, nhưng màu xanh của combi nó ít quá nên là mấy thằng này nó át hết luôn, bây giờ thành một cái vũng nước màu đen đấy. Bây giờ thì em sẽ bước vào bỏ và tưới xịt cho nó nha các anh chị. Thì xịt ở phía trên xịt xuống con chị, này phải xịt trên lá, phủ trên lá, phủ dưới gốc luôn, ăn hai đường luôn cho nó nhanh. Tại là phân khoáng nên là mình cũng không lo gì nhá, nó không phải thành phần hóa học nặng liều nên là cũng không sợ cháy lá hoặc là xịt vụ gốc trên lá.
sau khi hút cạn còn một ít đây nữa là không hút nổi nữa các anh chị, thì cũng đã xong hết toàn bộ khu vườn sầu riêng lớn và sầu riêng nhỏ. Bây giờ thì em sẽ tiến hành dọn bớt những cái bùn, cái rác này và những cái cọng cỏ lung tung đây để lót cái bạt kia vào nhá. Và để bữa sau thì mình sẽ tiến hành bơm nước vào để lấy lượng chứa. Chứ bây giờ mỗi lần bơm là nó tụt xuống dưới cái phần bẩn bẩn đó, còn cái phần trên là sạch này, phần bẩn đó là nó tụt mất cả 30 phân nước rồi, 40 phân nước rồi, mất một mớ nước đây các anh chị. Lần này thì lại sử dụng nước nhiều nên là phải thay bạt khác, này là thành 4 lớp 5 lớp gì rồi. Lớp này lớp thứ 5 rồi. Đấy, bây giờ thì đã tiến hành căng sơ cái này, bữa sau bơm nước vào mình mới nó ép xuống mình mới chỉnh được nhá. Bây giờ bỏ kê mấy cục sơ sơ chứ bây giờ gió nó thổi các bạn gì. Để kết hợp mình bơm nước vào, mình phi vào, mình xịt hoặc tưới phân thì mình kết hợp mình sẽ bơm luôn vào trong cái bể này luôn. Thế bây giờ bơm một cái bể từ đây vào ở ngoài nhà vào dập tút ngoài đây 5 cuộn ống thì xa quá các anh chị. Là cái để căng đỡ này xong bắt đầu là 1-2 bữa nữa em sẽ tiến hành em rửa vườn thì em sẽ bơm cái nước vào luôn. Này. Đấy, lá cà phê muôn bờn cái là bắt đầu là sâu là nó bộc lên này. Kết thúc một buổi làm việc đấy, của một nông dân Tây Nguyên. Nhìn lại cái cây sầu riêng được phục hồi, thấy nó có sức sống, mập khỏe, mình cũng có động lực để tiếp tục hành trình chăm sóc, dưỡng và phục hồi những cây sầu riêng để nó có săn tốt, các anh chị, để phát triển. Và mình sẽ tiếp tục quá trình làm trái và hy vọng tiếp theo. Đấy, kết thúc một buổi làm việc của một nông dân Tây Nguyên chăm sóc, dinh dưỡng cho các cây sầu riêng lớn và sầu riêng con, chia sẻ với anh chị cùng giải trí và cùng tham gia làm vườn thí điểm trên khu vườn dàn diễn viên điện tử sầu riêng đông con này. Hy vọng nó phát triển sân tốt và sẽ thu lại thành quả để làm một cái mô hình nhỏ cho tất cả mọi người tham khảo. Xin cảm ơn và xin chào, hẹn gặp lại các anh chị ở các tập tiếp theo nhé. Nắng gió Tây Nguyên TV cảm ơn mọi người đã ủng hộ và đồng hành. Chúc mọi người ngày mới vui vẻ, hạnh phúc, thành công. Nang jo tain a wien TV sin cam on waringuoi da ung ho va dong han chuking gin wa vue ve han fuk than kong.